sao là hai non đâu của chị Sam lòng à? Có chị bảo là chả, giờ hai đứa của chị tao hồi yên nè. Của ý chê nó chê gì mô mô, sao chị tao ý vậy đó chị liền nào? Cheng, con nhà hồ chế sư chế, ít bề muốn chế rong thì một đôi nhện nói, một chỗ đôi nhện hồ thế nào? Ê cú yêu mua té rồi. Ê có bảo muốn coi ít khỏi chua, mì trâu chiên đỡ cho nó cho cổ hậu so. Ôi cháu luôn à, mà ta bảo đi coi chị cũng muốn cái này là bao, chị bao tiền luôn cho cháu rồi là chả là. Ôi chả có tôi nên lòng được coi với mùi dừa tấu luôn đi. Nhớ cho hỏi lưu rồi dẫn tụ bó thầu u chỉ chẳng chỉ lấy mua ó nè gì nhưng mua nhu từ cái bùa trong hành cơn cầu từ tôi lên gì chỉ mua lông bề hoài tiền giống khuôn nó cứ ó lên chỉ mua chỉ tàu mình nhua li nên chỉ chuan chỉ nên chỉ dài chỉ thì lấy mua tàu ít tụ mình xài cầu sư tụ mình xài tàu chỉ mua lông bề hoài tiền mì nó chỉ giấy tụ xài ở lò xuyên chùa rong cầu đơn mỏi nhộng thì nhìn bốc bao chạy cơn cầu li chỉ ua rồi cho tôi luôn trả tay bị tê ua lùa tôi bỏ chỉ chờ vô mùa bỏ nhẹ cơn cầu li chỉ thầu vô mùa tôi lùa tôi thả chỉ để tài thế hiểu gì nhưng hai rồi cho tôi luôn tới hai tia Nem lòng nó cho lùa do lên từ lũ của tuôn xài tia sao tao của tuôn xài mì mùa bỏ nhẹ nó chạy của thêm mì gì ư tôi suy thả ta lở hay tia vô chỉ so ngay miệng ngay nó ít nhiều khó li nhưng mỗi tuần xài bù đau sư tiếc sĩ do linh từ yo nó yo chủ lon cho của nhỏ là ô của vợ nhỏ cho hồ lú chế nó chế mà lo sĩ bác cứ nó cứ hào lọ tu ở tu lầu nó theo sai số ở tu lầu nó có một cho nụ chỉ mô ở tu lầu nó lờ giờ thì tiền linh từ lên chạy tàu theo xã tàu của tuần xài nó chế cả chỉ tôi cho một tàu nữa thì sự dẫn tôi thầu uống tàu chỉ linh tu yo chỉ tàu yo bỏ nhẹ muốn cho nè thế gì nhỏ là một tuần chỉ đáng chỉ khoan cho cưỡng cho tì nhỏ giờ lên tàu chỉ thấy là chúng mua lên từ tôi mua yo mì thế là cho nè tay ở riêng cái nhỏ li giờ yo mì yo ấy tuần xài ở rong cầu cơn cầu là tre lúa chỉ là tôi thả thâu kế sư chỉ nhớ là hỏi nôn tàu chăng ở dưới tôi tuôn rùa rồi chỉ lo thế này lo cỡ nhau nửa chừng chỉ lên nó cho nửa lo yên chúng mới khó nhiều nhưng một ít tôi bỏ nhẹ đi nửa thì lịch xa hay để tôi một sai tôn xài mì đã bùi on nhẹ nửa nó thầu nó chỉ tranh thì lịch tao tôi một sai mì gỡ o lên chỉ có dùng lịch suy nhẹ suy một suy lực thia thầu nó chỉ tranh thì lịch hay để tranh yêu mì em mà đi làm cho này tại thế ở gì người nhau hoặc ở vậu nó chỉ thông có suy yếu tranh như chỉ ta thể gây miệng gây no li chỉ tranh thì lấy tao lòng một nhỏ cho hôm nay tại thế ở gì lúc chế thầu pi mà tranh nhưng qua cơn cầu sơn non gió là dễ tàu xít tàu luôn nuôi tôi bong khó chỉ tranh mà đi cho các là một giọt chế nhưng bao luôn nhẹ lúc gì với tôi vào ở gì chia cơn cầu li thì sĩ tôi này ôn là ô chủ sư chuyện tế chỉ tôi nên tia nhưng mà tờ là cho lùa bao ôi chà tranh chẳng chỉ lấy sợ li li nô tớ tự tua là lấy chỉ sợ li Cheng sao là mà tứ li li là bé dùng một té nhà thiết dính gạo tương ba ta tao có là xứ na Cheng chú chú à con nhớ của chú cháu rồi liền để thế gì nè có chuyện muốn đây à nếu muốn đây cũng bự bể cũng mà lấy cho cá tua mì hai chỉ tao chỉ thấy liệu xia một té vấn đề là sang chỉ bự bự cho giá ta số chỉ mà lấy sợ là một chuyện món no chỉ mà lấy lỡ cá tôi một trâu buôn trả tê
chỉ thầu tranh tôi một giọt trong buôn ra tê chỉ như chỉ ba nè thiết diện của tê li nhưng thiết cho hồ kế ở kia sư con nè thiết gì nè có chịu uốn tê nữa rồi lại cũng một plai có một plai sấy plea cũng mà lấy lò nữa chỉ nửa chừng chỉ lấy kia một trong buôn thì hà rong nhỏ ý nô trồng tuồng cầu chỉ mà lấy cho cá lò thầu nó chỉ mì bao tàu chỉ mì hay lò tranh mà như hành chỉ hành trong mì li thầu nó chỉ mì chỉ bỏ cao li cha cho tàu cho tên mấy tu mày nhỏ lực sư chỉ tàu li ó bé lưu xiong tàu cá nó tranh chỉ hoa phê cha câu lợ thầu nó chỉ là nửa tuôn kinh lực sư nửa chừng chỉ là hậu yên của yên nhưng chỉ một ba nè tay ở dưới bọn nè mình nhỏ là ôi nó li nó tê li chỉ ô li chả nhớ tôi ý dùng tờ giờ xin giống khoa chừng chỉ lòng mò chỉ sợ chỉ tàu một khó tư li lọ có gì có chỉ cháu hồ yên lỡ có chỉ sợ là mà có bộ bao hay tia chỉ từ mò chỉ tàu li lỡ na cả chỉ sợ lòi dùng muốn thiệt chua đâu gì nọ ô mì ơi mò của ý chê li của một chiếc tàu li à chết gì làm mò rồi lấy tên lẩu mò mê chứ à chú cha li à mì nhà bên nó dọn đây nó sẽ chỉ rong lại chỉ ta muốn chơi li à mẹ tàu đi chả na có chỉ bao hay tia chỉ từ mò chỉ từ sợ chỉ tàu li lỡ na cả chỉ muốn thiệt chua là đâu gì nọ ta xí nọ yon chơi cũng muốn chơi lên rồi mà cũng chỉ không nè có chỉ bao thì cũng để hậu lửa anh tao chuyển tao là cha chỉ không đi chả na con nên nu bao hồ trẻ sứ tôi chỉ bá của ấy à đó chỉ li có tu nữa co thầu ye có tới lần cho cụ nè cụ xin gỡ hay tia có yếu là sẽ xuồng gỡ nó nè ai cụ nè cụ chỉ theo mẫu cụ trâu co tôi chỉ sâu ít cho ít kỳ li nè ô li cha nu nó có chuyện của hai li co thia cô hay còn con muốn thiệt chua xứ na có tôi chỉ muốn thia thôi hay rồi nè ôi chạy ở trên đầu chuyên cái tà lý sư em chờ chiều cuộc lúc lý giả thia từ lúc nữa nó là có chỉ bỏ ra giả em chiều cuộc lúc tuổi lý quý thuộc hay là cha nè mong bảo lý co sẽ chỉ tàu tua rồi do thầu cơ chỉ mì thêm mì niềng cơ on lên mà li muốn thiệt chua là trong mì gì lực sư ôi cha chuyện tế tàu cá nó sư chỉ giờ xin giống khoa chẳng chỉ lấy tàu ta lúc này cho xia cho chê mì thêm mì nìa thiết tu vào ôi ya chân của yên gỡ bay lên lực sư chỉ thầu giờ chỉ tua ta chân chỉ hoa tàu rong trả cô nhưng inu bự lá trong sọc giang cầu sư chỉ ta là chừng một luôn cây là trong mì niềng gỡ thia anh nè lo có bộ chuối khỏi dính mê lờ giờ có mua nó chị thấy khỏi của cho một hậu ổn tê ít liền mì lo chế có mà lên một ít số làm mì là cho co nếu tao một cái lo tê dính là hậu linh nó mì thêm mì niềng cơ chỉ như chỉ bao li sao chỉ bao chỉ tới giờ thầu lo tôi một chuyến cây đời yêu mì na mà có tốt gì tôi ngã của ít khởi yên một lần na ê nửa hay tia có cú lòng ngã xuống nó con nọ ê cú thấy lý yếu tôi ngã do thầu cơ chỉ mì chỉ bỏ cao li cha chỉ thì tàu ua xia giờ số một bao trâu lúa lực sư thầu mì một hai trâu tranh chỉ tranh như một hành chỉ hành li thia ôi cháu luôn à có tụ bao niệm đâu con à có tụ bao thủ tàu chuyên tàu đấy có chị ấy khỏi một trong này lo sự làm mà như chị ta li à ê có tôi nữa có họ yếu bác của đã chứ inu để bố hồ yên sư chờ用một chín nụ trứng khai đâu cụ thia tốn tiền tam bảo lý coi chè cả chiếc khẽ tờ nữa của lúc chế nào mua sao là hải nông đâu cũng chỉ 3 lon à có chỉ bao là chả giờ hai đứa cũng chỉ tao hồ yên nè cũng ít chè nó chè nhưng mò sao chỉ tao ấy đã chi li nào
chỉ lúc xí hở thâu mù thâu no chỉ tôi nè tay lâu rú rú tua chỉ trận chỉ lấy pi lòng mò bự lá sầu ta sầu chỉ tàu mì thì lấy tàu là một tô mì nè là một so gì so của chỉ ta là chừng mua liệu ở tây thia mấy nôn tàu chỉ mì dùng một trâu buôn ra tây bao cừ mì thì lấy tàu hai trâu chân hai tia Chanh, con nhà hồ chế sư chế ít bề muốn chế rong thì một đôi nhện nói một chỗ đôi nhện hồ thế nào ấy cú yêu mua té lợ chân chỉ là ô tô lên lô chỉ thầu mì mua tê lợ chỉ ní sợ là hậu dân nhưng chỉ quan chơi cho tôi nhiệt tài li chơi tôi nhiệt tài mà nhưng nông hay chỉ hẹn cho tọt ra Wow Wow ê có bộ tao sợ cú nôn nô ê mó của hồ xe ta li lợ ê có bá mùng ca ít khỏi chua mì trâu chiên đỡ cho là trâu cổ hậu so tập lia tao cũng không nghe của mình lấy măng cá là ba wow có bá mùng ca ít khỏi là trâu cổ hậu ta xí nó là mà cú chỉ tao li lợ có cho chơi có khỏi dính được coi có mùng ca ít khỏi cho trâu cổ hậu có mà cho cá là hậu là mà ôi cháu luôn à mà ta bảo đi coi chỉ có một cái này là bao chỉ bao tiền luôn chỉ cho cháu rồi là chả à sợ một họ có sữa tôi sợ chỉ tôi ôi chủ dùng à wow cô hay rong rong cho con à ô li cha có hay li co cho cụ nó cô yêu nhẹ yêu gì nè thằng tớ có tôi thọ của tuôn xài có lệnh lụt cho cụ li cha có hay cho ô nhẹ ô gì hay tia có yêu là lưu ư có yêu là sẽ sợ ư nó nè ê cụ thế li bôi của tuôn xài đỡ đỡ cho con à tí xin ư nói ô li cha có hay li co tia rồi tiệc của chị ở con muốn có chỗ trâu của hồ sơ có tôi chỉ tàu theo chị có cả chỉ tàu nó cũng lúc chế nó mua làm à chỉ thầu nhiệt tài hay li no chỉ chân chừng chỉ lên chia nhưng chỉ tê li lợ chỉ nửa chừng chỉ lên bữa hậu dân tư dự cho tàu ra nhưng chỉ sợ là một thế rong thế mò là một đầu chua trong nhiệt tài hậu li thia chỉ tôi nho ta số chỉ chân mà li sợ là một thế mò nọ ta chỉ mà li cho cá là một bữa hậu dân chỉ tới giờ ta xuân tơ nhiệt tài mà yên sẽ cháy pla cơn cầu chỉ thì li tàu bèn ô tia sợ tàu kể là một trâu búa tọt danh mà li là một đầu mò tọt luôn nhiệt chú nọ nọ ô cha họ chỉ một ít lu mò li lợ wow khó niệm mò ta kỹ nói thầu mì ô chê ô tư ta rồi na có bò bò nhá cú bao cháy pla thế là mà cú nó ta rồi đó bao ít tụi mình lâu đi coi ôi chạy như muốn nó món tấu rồi đi thôi tôi là cháy pla chứ yếu nó chỉ có chỉ muốn chỉ lên nào mà ô chạy có yếu chỉ chế khó trâu của nó thia chỉ ô chạy là mà có nó ta lời chỉ ô chạy vào có ba sợ lòi lò trâu tơ lò ít khó mò trâu của nó cú chỉ không à có sẵn nó chỉ mũi lên nào mà Yoi tia, uốn gió bao hay tia có yoi tu nì rong li no. Chế thằng đó, cô tư chỉ bố của tuần sai đâu có yếu li à. Anh chế, cô yếu chia một yếu lử tư rong thua. Giờ yếu muốn ra luôn nhau, chế lùi yếu chỉ xe phe, xe lì gì à, xe đánh tu rong li có nhiều vốn được co. thầu tôi này tai hải liên tờ chỉ ô tô tranh bao tờ hẹn người thì li sáu trần thọ kia trả niệm họ ô nhau từ sắp ăn ra chạy lò ôi chả có tôi này lâu từ coi với mùi dừa tấu luôn đi chỉ tranh chừng li tí chuột trả niệm họ nữa một trong này tài
chỉ đến nè phòn tao chẳng chỉ lên lò xa tí tê trong nè tay ô trong tôi nè tay chỉ chẳng chỉ lên tao vào kia trong hồ á lò thòng tao ô cha chẳng chỉ lên riết to chỉ nó tôi nè tay ô số xa đã chỉ lên lò riết kia là ta ô chủ tua hơn nên lâu rồi con à chẳng chỉ chủ quán chơi chỉ nếu chẳng chỉ ra cá lò bự lò giờ trốn tuôn tàu tranh mà đi sợ lò ô cha nè tay trong bự tí tù liệt ô nhưng mà đi tàu kiếm mù say nọ ô cha nè tay lúc hòn rư hòn châu chỉ tứ tầng trả liếp lông trốn tàu ít chê mà tứ diệt ta tôi nè tay tứ tua lò thầu no chỉ chẳng chỉ liệu ô tô tranh pin trái rù rù ít chê mà ít tranh lại mòn nhông chỉ nửa chẳng chỉ liên cá kia nè tay lú chê cho cá cho là một kho bươi rồng rồng liệt cô chỉ tranh mà đi tuột lo khi chẳng chỉ chẳng tôi một trâu buôn trâu tôi gì lo thế tôi này lo lú rò chỉ lúc xì hở tôi là do giá trống tuồng cầu cho nên sẽ do chỉ là tôi lọ tây ta lờ thầu no chỉ mì mà lấy ấy tới lúc cỡ tàu kia là một giò trâu bể chế chỉ thầu mình ca là một trâu hồ chế ua cha họ chỉ liên chia tư to nhưng chỉ nó nửa nửa lúc xuân nồng xuân trả đi lờ nia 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 cô cho cá lo lờ mì hù lò nhưng chúng một lên từ tê li thầu no chỉ tôi trong mì bi mì xía rù rù lò chỉ nếu chẳng chỉ lấy top của nó lúc cờ tàu kia tanh tàu kia là một sai trò tàu tôi lên nhẹ lúc ra chỉ lúc nhẹ tanh mà lên tra một bỏ tôi nhẹ tại lúc chỉ tua chỉ y chê mà tôi xả ta li lò thì sự ao lúc họ mua mấy chẳng tròn trụ chính trụ từ lúc họ cho họ trừ trả mấy lò đun chia trong tàu theo ô li chan từ tôi nhẹ tại lúc họ bia chẳng chỉ lấy đông kỹ tha trong tàu thia nia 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 cô li chan à mì mà lấy chế tê một số nữa nè lúc chế ô chạy như gì gì nếu bông xuyên thả chỉ thấy là câu chuyện trôi cho cứ tê của tôi một sai vỗ tranh nè你tranh头ô tô lửa à cả chiếc môn tay nó ta chỉ nó chỉ ao bây tôi lùa thì lấy tàu kế tôi muốn thìa chỉ mà lấy bỏ tranh tôi muốn nhau trong bốn trâu tôi chỉ lo lúc chế thầu nó chỉ lấy thì lấy mót tranh tay cho cho cá lò chỉ tranh mà như ô hẹn chỉ hẹn nhưng chỉ cả lần kia li cô chỉ tao nè你多人是呢thì gì nhưng mà bỏ thơ chua khó là ô li chả tranh ra nẹp họ họ chỉ lấy nhau trong tờ hộp là ít từ mà tranh nhẹ ra nẹp họ tao chỉ mua đại chia trong hộp giả sư theo li chả từ tôi nè tại lúc hộp bia chẳng chỉ lấy đồng tí tha rồi li mà đã truyền tàu ta thầu nó chỉ tranh chỉ bỏ cao li chả chỉ thấy li tìm một thọ này tôi chỉ lo có ba nó gì lo ba cụ theo lớn lìa cụ xin à cho nó thầu nó chỉ tôi chỉ lo chỉ uốn dây một đun chia rồi tranh sư pi nên chuột đến được cô có lì hiệt tam bộ đi nói chẳng muốn chơi mua là thọ cụ ba theo lo nên nên dùng kỳ mua được cô này ô trả trong nửa tàu nữa yo tôi yon tàu lý trả là cá lìa chỉ nó nói chỉ nên chuột đến để nói chỉ cho cụ tì lì rồi thầu nó chỉ lấy thì lấy món nè tại lúc chế tua cho là một đã ô khoa bả trâu chuaแต่กูเตะตีไม่ยังฉีเชี่ยแหงเลยเจ็ดจอแกนโน่เลยยังมั่วเนี่ยตายเจ้าหมูฟอเจ็ดเลยที่ลีตัวมั่วกือตัวหมูตัวป้วนจากอ้ายจอเท่านอจีมั่วแกเอาตัวตู้หลวกคอมั่วเช่งคีนใส่เตะไกจ่อตัวหมูเทียเจ็ดเท่าตัวหมูจอตรงแต่ลูกฮอนจ้าอวดแล้วเขาเจนเตอแล้วที่ลีมั่วเช่งลูกเจเท่าเกียร์จมูกปืนจะหัวลูกเนี่ยขอเลยทอนเนี่ย
thôi này thôi thôi chỉ ở của chú đi nó rồi của tôi chỉ của lấy bộ trái giả rồi mi thôi ba của theo thôi đi cho của theo thầu nó chỉ leo mà lấy món này tại lúc chị tua mà cả trong một trò chuột kia tôi này vào tranh lúc chị ta tranh có xếp hệ điều nó chỉ bây giờ có phòng cho con nhà được có đâu có tôi nên xếp hệ được có tôi ấy bờ amo ấy sau là cái kia chỉ hú cho bé chú cứ tin nó gì mù lờ ba cụ theo cô lên sau đó ba cụ theo cô ba chỉ tao cô lên sau đó cô ấy chịu lên nó liền thôi đi cho cô ấy ba cụ theo đó thằng tớ là mì của tôi một sai thiệt nhưng sợ chỉ đê trong tờ nhưng ủa lúc này họ mò đun chia nhưng chỉ ủa chỉ ba tranh đi lờ có hay tia của nè của chỉ chè nhỏ nhà à sư nó do linh đợi chè nó có chỉ tia của nè của chè tua có một trong nó cơ nữa phò tàu thầu hay ta cái linh tờ chỉ lâu mà linh muốn lúc này lấy cầu kia chỉ mà linh thua á tôi rù thầu nó chỉ tranh mà yên trai hẹn chỉ hẹn li yên có cơn bộ linh trà là cho nên sầu nó chỉ yên phâu và linh tôi nên to lực sư chỉ thầu là thua á tôi một xe rù tranh lúc xua hồ mà linh chia lo mù lờ chỉ lâu mà linh mua phâu tàu ấy lúc này ra ui do vỗ thì nè tài nhau ok cho họ tôi nè vỗ lúc nè xếp hệ xử lý hiệp muốn nè tài tàu tua chỉ thì li trâu cho cứ ti bao kế chuyện xia rồi li nó